hẹn gặp lại. Thấy rằng mình đã chạy đủ xa, Hoài không liền tung ngược Bộ Thiên về phía Bộ Kinh Vân. Thấy kẻ đến trả lại con mình không có mảy may sức mẻ gì, Bộ Kinh Vân đón lấy Bộ Thiên rồi thì dừng lại không truy đuổi nữa. Cha, Thiên Nhi vô dụng đã hại cha mất đi tuyệt thế hảo kiếm rồi. Không sao đâu, nghe lời này của Bộ Thiên, Bộ Kinh Vân cảm thấy trong lòng vui mừng lắm. Ưng Thập Tam là đội quân thám tử của Thiết Tâm đảo, bất cứ khi nào có tin tức nhóm người này đều dùng chim ưng thông tin ngay về cho đảo chủ. Đảo chủ, ưng số 13 có tin đưa về, mau nói, theo mật thư thì đám người Hoài Diệt đã lấy được tuyệt thế hảo kiếm. Làm tốt lắm, đã thế thì ngươi và 12 hải tướng hãy mau lập tức khỏi hành đi. Tuân lệnh. Việc đoạt kiếm đã thành, hơn nữa lại đang nằm trong tay của 3 hảo đồ đệ mà đảo chủ vẫn điều thêm người đi. Vì sao ông ta lại có hành động này? Tuyệt thế hảo kiếm đã rơi vào tay của lão phu. Thật không ngờ ta đã đợi được tới ngày này. Lúc này gia đình Bộ Kinh Vân đã trở về nhà. Mẹ, con và Á Bá Bá lên núi 2 ngày mới tìm được thuốc thoa mắt này đấy. Đại ca, mắt của mẹ sẽ nhìn được lại phải không? Con thấy Tiểu Ngũ ca không phải là hạng bội tín như đám người kia đâu. Con biết phân biệt được thị phi như vậy làm mẹ rất vui. Cha của con đâu? Cha đang ở bên ngoài. Cha cứ im im không nói năng gì làm Đình Nhi hơi sợ. Cha sợ đám người kia lại đến quấy nhiễu đó mà. Đại ca, họ lại đến nữa sao? Có cha rồi muội không phải sợ đâu. Hai con đừng có lo lắng quá, hãy cứ ở yên trong phòng đi. Dặn dò hai con xong, Tử Ngưng liền đi ra ngoài tìm Bộ Kinh Vân. Lúc này ở ngoài sân không chỉ có Bộ Kinh Vân mà còn có Á Tam. Hai người bọn họ lúc này đang nói chuyện to nhỏ. Thực ra tôi đã sớm nhận ra quá khứ của mình không đơn giản. Tôi cảm thấy nó đầy rẫy máu tanh. Chỉ khi có vợ con bên cạnh tôi mới thôi thắc mắc về quá khứ. Nhưng quá khứ đó không dễ dàng gì để xóa bỏ. Không sai, nhìn thấy tuyệt thế hảo kiếm tôi như gỡ được niêm phong. Đầu óc của tôi trong 2 ngày nay cứ hiện ra hình ảnh của những bằng hữu ngày xưa. Cùng với đó là các loại võ công mà mình đã từng trải. Sau này anh dự định sẽ như thế nào? Tôi vẫn là một Trác Sơn bình thường. Tôi muốn gia đình này của tôi được bình yên. Nghe được những lời này từ miệng của Bộ Kinh Vân, Tử Ngưng trong lòng vui mừng lắm. Bầu không khí đang yên bình thì chợt Á Tam và Bộ Kinh Vân phát hiện có sự lạ. Một cái vẩy tay quán lực vào thanh củi lập tức được Bộ Kinh Vân đánh ra. Thanh củi xuyên qua bức tường đánh văng kẻ đang rình mò đi. Biết bị phát hiện, bọn người do thám vội vã bỏ đi. Ta thấy chúng ta nên tìm một nơi khác để ẩn cư thì hay hơn. Nếu tiếp tục Bắc Thủy Hương này sẽ không còn được một ngày yên bình. Rời khỏi đây ư? Việc rời đi là dễ, nhưng rời khỏi nơi đã gắn bó với mình suốt 12 năm thì quả là rất khó. Nơi này đã như là quê hương của Bộ Kinh Vân và cả gia đình anh ta. Lúc này Tử Ngưng liền từ trong nhà bước ra. Mạnh như chàng thì chẳng phải tránh ai. Rời khỏi nơi đây muội biết sẽ khiến chàng cảm thấy đau khổ, nhưng nếu chúng ta tiếp tục ở đây thì sẽ nguy hiểm đến sấp nhỏ. Sống trong tình cảnh như vậy quả là không ổn một chút nào. Ta hiểu rồi, vậy chúng ta hãy mau thu dọn rồi rời khỏi đây. Lúc này bên ngoài khơi xa, chúng ta sắp về đến Thiết Tâm đảo rồi. Con thuyền đang rẽ sóng lướt đi thì bỗng có một đàn cá lớn phóng lên nháo nhác. Sao lũ cá này có vẻ sợ sệt như vậy? Theo ta là chỉ có một nguyên nhân. Đúng, đó là Hải Hoàng. Thì ra trên con thuyền này là 3 sư huynh muội Hoài Diệt, Hoài Không và Bạch Linh đang ca khúc khải hoàn mang tuyệt thế hảo kiếm trở về. Đó là thứ vũ khí mà thần võ sứ chuyên dùng ư? Nó đã từ nhiều năm nay chưa xuất động. Hôm nay nhất định có chuyện gì đó, chúng ta có nên đi xem một chuyến hay không? Để ta, lời nói vừa cất lên Hoài Diệt đã tung mình đi, khinh công của anh ta cũng không phải dạng vừa, đạp lên những con cá anh ta phóng đi vun vút. Hừ, đại sư huynh cứ tìm hết cớ này đến cớ nọ để không về Thiết Tâm đảo. Có lẽ đại ca không muốn tranh công với ta đó mà. Ồ nhìn kìa, những người phu trải đang kéo lưới khi thấy có bóng người lao tới như bay thì không khỏi kinh ngạc. Như một con cá kiếm, Hoài Diệt đạp mạnh thổ kình khiến con thuyền chao đảo như muốn lật. Sau cú nhảy dài anh ta đã đứng trên đỉnh cột buồm. Hải Hoàng, để ta xem ngươi chạy đi đâu. Hoài Diệt từ trên cột buồm phóng mắt nhìn ra xa, chưa thấy Hải Hoàng, chỉ thấy một người vạm vỡ dẫn đầu 12 tinh anh lướt trên mặt nước như bay. Bọn họ chính là thần võ sứ và 12 hải tướng vừa được đảo chủ Thiết Tâm đảo phải đi. Kỳ quái, thần võ sứ không những xuất động Hải Hoàng mà còn đích thân dẫn đầu 12 hải tướng. Bọn họ đang định đi đâu? Xem ra là sắp có chuyện lớn xảy ra rồi. Hay lắm. Bản tính đa sự thích náo nhiệt nên khi thấy tình hình này thì Hoài Diệt hai mắt sáng rỡ như sắp được ăn cỗ. Ở một vùng biển khác cũng có một con thuyền đang dương buồm lướt đi, trên thuyền có treo một lá cờ ghi một chữ Phong. Trên giang hồ vừa xuất hiện tin đồn rằng Bộ Kinh Vân vẫn chưa chết, chỉ là bị mất trí nhớ tạm thời, lại còn lập cả gia đình sinh con đẻ cái, không biết chuyện này có thật hay giả. Con tin là thật, trên con thuyền này có 2 người đang đứng nói chuyện, đó là Nhiếp Nhân Vương và Nhiếp Phong. Nếu không vì bị mất trí nhớ thì huynh ấy đã sớm về để gặp Sở Sở cô nương rồi.
Hôm nay con vội đi Bắc Thủy Hương là sợ nó có bất trắc gì ư? Nội lực của Vân sư huynh cao thâm không đáng lo, điều mà con lo lắng là người nhà của huynh ấy. Hai người trong lúc nói chuyện thì cùng lúc có một con thuyền đi ngang, con thuyền vừa lướt qua thì Nhiếp Phong và Nhiếp Nhân Vương cùng phát giác ra có sự lạ. Phong nhi, là đã xảy ra chuyện gì? Nhiếp Phong trầm ngâm không nói vì anh ta lúc này bỗng có một cảm giác khác lạ. Sơn giờ chúng ta đi đâu? Ở gần đây có một hoang đảo, chúng ta hãy tạm ra đó sống. Thì ra trên con thuyền này chính là gia đình của Bộ Kinh Vân đang đi sơ tán. Cha mau ra xem kìa. Nghe thấy tiếng Bộ Thiên gọi, Bộ Kinh Vân vội vàng ra xem. Cha xem mấy con cá đó rất lạ. Ồ, đây rõ ràng là bị kinh sợ, cái gì mà có thể làm bọn chúng kinh sợ đến như thế? Ý, Thiên Nhi đâu rồi? Cả Á Tam và cả Tiểu Đình cũng không thấy đâu nữa, sao đột nhiên lại như vậy được? Quay đi quay lại, Bộ Kinh Vân thất kinh khi phát hiện những người trong nhà đều bỗng nhiên đột ngột biến mất, một cảm giác bất an dậy lên trong lòng của anh ta. Giấy mỏng khó lòng bọc được lửa to, tung tích của Bất Khúc Từ Thần cuối cùng cũng đã bị người trong giang hồ phát hiện. Cái thôn trài Bắc Thủy Hương nhỏ bé sẽ chẳng thể bảo vệ gia đình này lấy một ngày yên ổn. Tình thế căng cò, Bộ Kinh Vân quyết định phải rời khỏi nơi anh ta trao thân gửi phận hơn 10 năm dòng mà đi tìm chân trời mới. Ai ngờ trên đường tha hương lần lượt Á Tam, Tiểu Đình rồi cả Bộ Thiên cũng lẫn lượt biến mất. Lao vào trong khoang, Bộ Kinh Vân không khỏi bàng hoàng khi thấy Tử Ngưng cũng đang bị người lạ tấn công. Mà chuyện này nào có dừng lại ở đó, vì phía sau lưng của anh ta lúc này xuất hiện một áp lực còn khủng khiếp hơn gấp trăm ngàn lần. Một vật nhầy nhụa trơn láng to như cột đình đang nhắm thẳng vào anh ta đập xuống. Cú đập này dù không trúng người nhưng con thuyền nhỏ của họ thì không chịu đựng nổi, đã bị chấn lực làm cho tơi tả. Bộ Kinh Vân cố gắng lao vào để cứu Tử Ngưng thì một cái vòi khác lại từ sau vụt tới. Không thể tránh né, Bộ Kinh Vân buộc phải quay lại vung trường chống trả. Đến lúc này con thuyền chính thức không còn chịu đựng nổi đã bị xé toạc ra làm hai. Rốt cuộc nó là cái gì mà có sức mạnh ghê gớm đến như vậy? Lộn người mấy vòng né tránh rồi ngẩng đầu lên thì hỡi ôi, trước mặt anh ta lúc này là một dị cảnh như chỉ thấy trong mơ. Một hán tử vạm vỡ đứng ưỡn ngực trên thuyền, từ dưới nước cũng nhảy lên 10 mấy người khác, chỉ thoáng qua thân thủ đã có thể biết bọn họ đều là cao thủ. Nhưng đáng sợ hơn là những người trong nhà của anh ta đã bị vòi của một con quái vật khổng lồ cuốn lấy, con di thú này chính là Hải Hoàng. Bộ Kinh Vân, thật uổng thay cho ngươi một thời lừng lẫy vậy mà hôm nay cả người nhà của mình cũng không cứu được, thật xấu hổ thay cho danh xưng tử thần. Các ngươi là ai? Tại sao vô duyên vô cớ lại muốn hại bọn ta? Bọn ta đây cùng chung một hội với người đã đến mượn Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Kiếm các ngươi đã lấy đem đi rồi, tại sao còn vẫn quay lại đây quấy nhiễu bọn ta? Không sai, kiếm tuy bọn ta đã có trong tay nhưng bọn ta vẫn chưa có kiếm tâm. Ngươi và Tuyệt Thế Hảo Kiếm nhân kiếm hợp nhất, nếu muốn kiếm này phục tùng bọn ta thì hôm nay ngươi buộc lòng phải chết. Lời của Thần Võ Sứ vừa dứt thì con dị thú Hải Hoàng cũng như hiểu ý lập tức dùng xúc tu từ sau đánh tới. To be continued.